Xin chào các bạn. Thì cái bài lab mà trước cái bài mà hướng dẫn về Docker á, chúng ta đã làm cho cái phần CI/CD cho cái máy backend, hay mình chuyển qua mình sử dụng Docker, mình kết hợp với lại CI/CD để deploy cho cái Docker, sử dụng cái runner Docker kết hợp với lại runner shell. Thì cái bài đó mấy bạn có thể sau khi học Docker xong, các bạn có thể quay lại, các bạn làm phải nói cho một lần nữa ha, cho hiểu rõ. Rồi mình còn nợ các bạn là cái phần front-end và DB ha, database. Thì cái bài trước đó, là cái phần mà back-end đó, là mình đang gọi tới cái database ở trên cái máy ảo back-end, đúng không? Tại lúc đó là mình đang sử dụng chung. Thì bây giờ cái bài lab này về CI/CD này mình sẽ làm cho hai cái phần còn lại là front-end và database ha, sử dụng Docker. Thì đầu tiên mình sẽ làm cho phần database trước đi, tại vì nó đơn giản hơn nhiều. Rồi, bây giờ mình ôn lại chút xíu là cái phần database. Khi mà mình manual mình làm á, thì mình cần các cái bước như thế này. Là đầu tiên mình phải cài cái Postgres SQL, đúng không? Rồi sau đó mình tạo database và user, cái password để kết nối vô cái database đó. Ví dụ đây là mình tạo cái password cho cái user Postgres, đó là 1234 nè. Rồi xong rồi mình cho quyền nó chạy trong cái Visual, đúng không? Nó cho quyền chạy. Rồi mình tạo ra một cái database tên là e-commerce, có user và password là e-commerce ha. Đó. Rồi, đó là những cái bước cơ bản nào để mình làm cái database manual. Thì bây giờ cái database trong cái bài đó mình đã có một số cái dữ liệu rồi, một số data, hình ảnh này nọ rồi. Thì mình sẽ cần phải backup lại cái đó để mình sẽ import vô trong cái máy Docker ở bên đây, cái container bên đây ha, để mình hỏi mất công mình phải làm lại cái đó, nó tốn thời gian. Rồi đầu tiên là mình cần backup cái database đó ra trước. Thì bạn nào mà đã lỡ mà xóa cái máy ảo backend rồi thì mình sẽ đính kèm cái link để mình download cái file backup để mình import vô sau này ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình backup. Rồi đầu tiên là mình start là cái máy ảo backend, máy ảo backend đặt rồi đây, backend đây. Rồi mình đã khởi động cái máy ảo lên rồi. Bây giờ mình tiến hành mình backup cái database đó ra ha, dữ liệu đó ra. Rồi mình tiến hành mình chuyển qua cái user Postgres ha. Rồi mình đã chuyển qua ha. Rồi mình sẽ cần CD vô trong cái dự án của mình. Đó, dự án của mình trước đó có thư mục target rồi nè. Đó, ok. Rồi sau đó mình tiến hành mình lấy cái backup ra, mình đặt tên là e-commerce.backup ha. Rồi lấy nó ra. Rồi coi chưa? Đây, các bạn thấy ha, có ha, nó có data luôn nè. Đó, có dung lượng, có size rồi nè. Đó, ok ha. Rồi mình sẽ copy nó qua cái máy mới thì ở đây cái máy của mình là cái máy mình sử dụng, cái máy lab server ha, là cái máy 93.115. Rồi mình copy nó qua. Tại một lát nữa mình sẽ build container trên máy này nè. Đó. Rồi mình copy nó qua ha. Đầu tiên mình phải start nó lên ha, nó lên rồi nè. Rồi copy nó qua vô cái thuộc mục tem ha. Rồi yes, ok. Rồi qua đây mình kiểm tra coi có chưa. LSM rep. Rồi có rồi ha. Đó. Rồi có
dung lượng luôn ha. Ok, thì coi như cái bài backend này mình xong ha, mình có thể shut down cái máy này đi, không cần dùng tới đó nữa. Hãy về root. Rồi, disconnect luôn. Rồi bây giờ mình chỉ làm trên máy lab server thôi. Rồi tiếp theo là mình cần xóa bớt container và cái image nào không cần thiết đi ha. Docker ps chữ e. Rồi hiện tại không có container nào cả. Docker image. Rồi mình xóa cái harbor đi ha. Docker rồi mi. Xóa cái harbor này đi. Rồi ok. Rồi bây giờ mình sẽ tạo container ha, bằng Dockerfile và Docker Compose. Rồi đầu tiên mình sẽ tạo ra một cái thư mục, nó có cái cấu trúc như vậy ha, thì mình nhỏ nhỏ lại chút xíu. Rồi thư mục tên này và có hai cái thư mục con tên là data và init ha. Rồi ok, mình sẽ tạo thư mục này. Rồi mk đi chữ b một data thư mục init. Rồi mình sẽ để qua luôn. Ôi trời ơi, tí dấu xuyệt. Rồi làm lại nha, dấu xuyệt ở đây rồi, cho ra ngoài góc đi cho nó dễ làm. Rồi sẽ để xuyệt. Rồi ok, mình đã có ha, data và init. Rồi tiếp theo rồi mình sẽ tạo cái biến môi trường chấm này ha. Rồi cái bài này thì do mình sử dụng một cái image là Postgres version 16 thì nó có sẵn luôn rồi, thành ra mình không cần phải custom một cái image nào hết, thành ra mình sẽ không cần tạo cái Docker file ha, chỉ cần là Docker Compose là đủ ha. Rồi đây là cái biến môi trường, data là data của database sẽ nằm đây đó. Mình sẽ mau ra cái thư mục ở ngoài host ha, để mình lát nữa mình sẽ thấy data nó nằm ở đây. Rồi còn cái hai cái file này là hai cái file mà khi mà nó cái con container nó chạy thì nó sẽ tự động nó thực thi hai cái file này ha, nó theo cái thứ tự là ANV, thành ra ở đây mình đặt theo 0102 đúng không. Đó, còn cái này là cái file backup e-commerce hồi nãy ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình mua cái file e-commerce này từ cái tem vô ha. Rồi vô trong init ha. Rồi mình copy cũng được, e-commerce. Rồi vô edit. Rồi đã có file backup ha. Tiếp theo mình sẽ tạo cái biến môi trường có nội dung như thế này, copy bắt vào 124 nè, giống như manual mình ban đầu đó. Rồi v.env enter, rồi dán vô ha, rồi lưu lại. Rồi đó rồi ha, env. Rồi giờ tạo một cái file Docker Compose có nội dung vậy ha. Rồi quy Docker Compose, rồi copy nội dung vô.
Rồi, ở đây là mình sử dụng cái image project ha, version 16. Mình tạo ra một cái container có tên là by này ha. Rồi, có cái biến môi trường là env nè. Đó, cái SQL này nó sử dụng 15432. Rồi, từ cái máy host forward cho 5432 luôn ha, chấm chấm. Rồi, ở đây mình có ByteMouse, hai cái folder ha. Ở ngoài data và edit hồi nãy mình thấy đó. Đó, vô trong hai cái folder này của cái máy container ha, ở vị trí này. Rồi cái chỗ này bị nhảy nè, thấy không? Chỗ này bị nhảy nè. Rồi, có lại coi. Restart and let's stop it. Ok, rồi mình lưu lại ha. Rồi. Đó, cái data của DB đó nằm ở ngoài host. Thành ra sau này là mình chỉ cần backup cái data này là mình không sợ bị mất cái database ha. Rồi, mình sẽ tiến hành mình tạo cái file này ha, SQL. Rồi, rồi, đây là mấy câu lệnh mà tạo database, lại tạo username với password để kết nối với database đó, e-commerce đó, giống như cái menu hồi nãy mình có tắt lại. Đó, mình phải dựa vô cái menu để mình biết kết bản mình sẽ làm gì ha. Rồi, dán vô. Ok, đủ lại. Rồi, mình lại add ra cái edit coi. Có chưa? Rồi, có công 1 rồi đó. Nghĩa là khi cái container chạy, nó sẽ tự động nó tạo ra cái database này ha. Có user password này. Rồi, tiếp theo mình sẽ tạo cái file thực thi ha. File cái đuôi sh này là file thực thi. Rồi, quy. Rồi, copy vô. Rồi, cái file này khi chạy nó sẽ làm gì? Nó sẽ restore cái database trong cái e-commerce.backup này. Đó, nó sẽ restore vô trong cái data của mình ha. Đó. Rồi, lưu lại. Là hết init. Rồi, mình có đủ rồi. Chỉ là rồi, mình cần phải cấp quyền thực thi cho cái file này ha, nghĩa là nó phải có cái chữ x nó SQL á. Rồi, mình có lệnh này ha. Rồi, copy. Rồi, mình làm lại ha. Đó, chuyển màu nè, có x này không, x nè. Đó, x nè. Rồi, thì là cái file này đã có quyền thực thi. Rồi, bây giờ mình sẽ ngó file data hiện tại có dữ liệu gì không nha. Rồi, đang rỗng đúng không? Ok, bây giờ mình sẽ chạy cái file compose để nó tạo ra cái container ha. Rồi mình sẽ thấy nó có data. Service mapping. Rồi, đó này là hỏi gì? Ví dụ các bạn không biết thì cứ hỏi ChatGPT ha. Đó, ví dụ vậy, ví dụ mình không biết. Đó, có AI mà. Đó, ví dụ mình hỏi nó sẽ trả lời cho bạn ha. Rồi, vậy thì do cái file Docker mình bị sai cái cú pháp key video. Rồi, mình cần chỉnh lại. Rồi, bị thụt dòng nè, đúng ra nó phải YAML là nó phải thụt vô thụt ra, đúng không? Bây giờ mình sẽ nhờ nó format lại giùm.
Rồi mình nói lại cái nữa coi. Ok, copy, giờ dán vô lại ha. Rồi. Rồi. Rồi, chính xác rồi ha. Rồi. Ok, rồi chạy lại. Rồi, bây giờ mình sẽ cần chạy lại cái CI/CD của cái backend để nó trỏ về cái DB mới này ha. Rồi, mình kiểm tra trước đã. Rồi, bây giờ mình thấy là có cái project nè, 16 đã tải về rồi nè. Ok ha. Rồi, mình thấy là có cái máy container của mình đã chạy ha. Đó, có tên là byte nè, mở bọt lắng nghe 5432 nè. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành mình build lại cái máy backend nha. Rồi mình lên lại GitLab server, mình vô backend. Rồi mình cần chỉnh lại cái IP của cái database, nó không còn trỏ về cái máy cũ là backend này nữa, nó không trỏ về nữa. Đó, nó không có trỏ về cái máy backend 112 nữa ha. Bây giờ nó sẽ cần phải trỏ về cái máy lab server 93.115 là cái máy mà có container database đang chạy nè. Rồi mình đổi về đây ha. Rồi vậy là mình cần phải chỉnh cái file suột main result application. Rồi lên đây suột main result application edit. Rồi sau khi mình commit là nó sẽ chạy lại cái này ha. Rồi 115 đúng chưa? Tra lại một lần nữa. Rồi 115 đúng rồi ha. Rồi ok, commit. Rồi build. Rồi cái bước này khá là lâu ha, phải đợi thôi. Sau khi mà nó tạo xong cái máy container backend thì mình sẽ lên trang web test thử coi nó có JSON trả về không nha. Nếu mà có JSON trả về nghĩa là nó đã kết nối vô cái máy container database thành công, thì lúc đó mình mới tiến hành mình đẩy cái máy database này lên trên GitLab và mình tạo CI/CD ha. Rồi đây là những lưu ý nha, quan trọng ha. Rồi rồi bây giờ mình chuẩn bị bước này nè. Ok. Rồi cái chỗ này mình sẽ cho qua chút xíu để một lát nữa nó đỡ mất thời gian ha. Rồi cái pipeline mình đã chạy thành công ha, 2 bước đã pass ha. Giờ mình kiểm tra. Đó, bây giờ mình đã thấy cái máy backend start ha. Đây. Rồi, bây giờ mình sẽ lên trang web mình có thử coi nó sống chưa ha. Rồi. Đây, lên địa chỉ này ha, 115.8080. Rồi, copy. Rồi. Rồi ok ha. Đã có JSON trả về rồi, nghĩa là nó đã kết nối được tới database thành công. Tại vì rõ ràng mình đã stop cái máy backend rồi, đúng không? Mình đã tắt nó rồi. Đó. Rồi mình sẽ tiến hành mình coi cái thư mục data. Đó. Đây là tất cả database của mình, những cái file chứa dữ liệu. Đó. Sau này là mình chỉ cần backup cái folder data này là được ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình đẩy cái nội dung data này DB này lên trên GitLab để mình tiến hành mình làm CI/CD cho nó ha.
Rồi, đầu tiên là mình phải stop và xóa cái container đi và xóa luôn cái thư mục data này ha. Rồi bây giờ mình tiến hành mình stop. Rồi, vậy đó Docker Compose down. Rồi, nó chỉ còn là cái máy backend thôi. Tiến hành thư mục data luôn. Rồi ok, hiện tại mình chỉ còn lại hai file này và thư mục init thôi. Rồi, mình tạo một cái dự án mới ở trên GitLab và mình enable hai cái runner cho nó ha. Đặt tên là DB ha. Rồi, lên đây. Rồi, mình đi một cái dự án DB. Rồi, vì hai dự án. Rồi, tiếp theo enable cái runner cho nó ha. Runner. Lab server nè. Rồi, ở đây tại sao mình không thấy cái Docker? Rồi, bây giờ mình qua cái dự án trước đó mình kiểm tra lại coi cái con đó nó có bị khóa gì không nha. Backend. Docker edit đó. Rồi, do đây mình check chỗ này nè. Khi mình check vô thì nó khóa cho cái dự án backend rồi. Nên ra mình không sử dụng cho dự án khác được. Mình cần bỏ cái dấu check chỗ này đi ha. Rồi mình lưu lại. Rồi mình chuyển qua lại database. Rồi vô CI/CD. Rồi mình thấy nó ha. Enable. Ok. Rồi chuyển vô đây. Rồi tiếp theo là mình cần sử dụng những cái câu lệnh này để mình push nó dữ liệu nó lên trên GitLab ha. Rồi hai bước này là mình làm rồi nè. Rồi bây giờ mình cần chỉnh lại cái file compose chút ha. Rồi chỗ này là mình bỏ cái mình comment cái dòng đi, mình không đặt tên cho cái container name nữa. Rồi lý do tại sao thì một xíu nữa các bạn sẽ biết ha. Rồi. Rồi. Container name. Rồi mình comment lại. Rồi mình không sử dụng nó. Rồi lưu. Ok. Mình chuyển qua mình sử dụng cái mount volume, mình không sử dụng by mount cho cái phần data này nữa ha. Rồi chỉnh lại chút chỗ này. Copy. Chỗ này đi. Dán cái này vô. Rồi, mình cần thêm một cái nữa. Thêm cái này nữa ha. Rồi. Rồi bây giờ ChatGPT nghĩ là dùm cái nữa coi có đúng bằng mát không nha. Mát.
dòng comment thừa 2 space với image. Rồi, mình copy của nó đi cho nó chuẩn. Copy của nó đi. Rồi, lưu lại ha. Ok. Rồi, tiến hành push lên GitLab mình ha. Rồi, mình đang đúng chỗ chưa? Rồi, đúng rồi ha. Ok, cái này mình đặt tên cho mấy bạn thôi. Rồi, mình copy một lèo đây luôn. Copy. Rồi. Rồi, lên này nghĩa thì có chưa? Ok, đã lên rồi ha. Rồi. Bây giờ mình tạo cái file YAML này để chạy CI/CD ha. Nè. Copy. New file. Có lỗi gì không? Có khoảng trống này không? Rồi. Copy. Giờ nó hết lại luôn cho chắc đi. Đó, thấy chưa? Copy paste này nhiều khi nó như vậy đó. Copy. Đó nha. Rồi, ở đây là mình không có cái bước CI, tại vì mình không có cái Docker file. Ở đây mình chỉ có Docker Compose thôi. Với lại ở đây là cái image mình là cái widget nó đã có sẵn rồi, mình không có custom cái image cả, mình không cần cái bước CI ha. Rồi, ở chỗ trên trước mình có nói là tại sao mình không có đặt cái container name ở trong cái Docker Compose. Thì tại chỗ này mình có khai báo rồi nè. Đó. Chữ B nghĩa là project ha, mình đã khai báo với tên chỗ này rồi nè. Đó, nó tạo ra một project name rồi nè. Đó. Rồi, mình ở đây mình có chữ V để mình xóa cái volume mà chứa data đi mỗi lần nó chạy CD ha. Đó. Rồi, ok, mình sẽ commit lại. Rồi, valid ha. Rồi, bây giờ mình coi cái pipeline nó chạy coi sao. Rồi, xong luôn. Rồi, hay quá. Rồi, qua đây mình kiểm tra Docker image. Rồi, cái project này là lần trước mình tải về rồi nè. Docker BS. Đó. Rồi, mình đã thấy ha. Đó. Rồi, mình vô trình duyệt mình test lại cái nữa coi. Có không? Vô category. Em muốn xuyên cái này nữa. Rồi, invest đó, có trả về ha, vệ sinh trả về. Đó. Rồi, ok nha. Rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình xóa cái folder này đi. Rồi, mình sẽ tiến hành mình xóa cái folder này đi, mình không cần nữa. Rồi, ok. Rồi. Rồi, bây giờ là mình có thể xóa cái máy backend này nè. Rồi, mình xóa luôn cho nó nhẹ máy nhẹ luôn. Backend. Rồi, mình remove luôn. Remove from disk. Rồi. Đó, giải phóng được dùng được ổ cứng cho cái máy backend này ha. Rồi, mình tiến hành mình làm tiếp cho cái máy frontend.
là coi như mình xong bài lab này ha. Ok, bây giờ tới bài front end. Thì giờ mình tóm tắt lại cái kịch bản mà mình làm manual ở lần trước. Thì đầu tiên là mình phải cài cái Node.js đúng không? Sau đó mình phải lấy cái source code của cái front end ở trên GitHub về ha. Rồi sau đó mình phải chỉnh hai cái file này để chổi về cái máy backend. Thì bây giờ do cái máy backend đó nó chuyển về máy 115 rồi, thành ra mình phải chỉnh lại cho đúng ha, chứ không phải là 112 như cũ nữa. Rồi sau khi mình chỉnh xong mình mới build ha. Mình phải install rồi mình build để nó tạo cái thư mục disk đó, thư mục này nè đó. Rồi sau đó mình mới cài cái Nginx web server, rồi mình mới copy cái thư mục disk sang cái chỗ vị trí một cái web HTML này là cái default mà nó chứa source code của mình đó. Rồi mình mới cấu hình Nginx đó, rồi mình kết thúc ha. Đó là những cái bước manual mình tóm tắt lại. Rồi bây giờ mình sẽ chuyển cái này sang mình sử dụng Docker trước. Nếu nó chạy mượt đúng rồi thì mới bắt đầu mình mới đẩy nó lên GitLab và mình làm CI/CD cho nó ha. Rồi ok, mình sẽ tiến hành mình tạo thêm một front end và mình CD cho nó ha. Rồi, mình làm từng bước thôi. Cũng GitLab server ha. Rồi mình đã vô front end rồi ha. Rồi mình cũng lo nó về cái source code về. Rồi mình sẽ cần xóa cái chấm git này đi, tại chấm git thì nó liên quan tới cái GitHub. Khi mà lát nữa mình đẩy lên GitLab thì nó sẽ báo lỗi ha, nên mình phải xóa nó đi. Rồi vô cái rồi ở đây mình phải trừ LH đó, mình mới thấy đó ha. Đó, nó là thư mục ẩn nè. Rồi ok, mình tiến hành xóa nó. Rồi mình xóa luôn cái file hướng dẫn này ha cho nó nhẹ luôn. Rồi ok, rồi đã mất rồi ha, mình chỉ còn lại cái này thôi. Rồi tiếp theo mình sẽ cần sửa cái biến môi trường lại ha. Đó, mình chỉnh lại cái file này về lại cái địa chỉ mới này. Rồi vi chấm rồi 112 là cũ rồi, chuyển vào 115 5 rồi lưu lại. Rồi tiếp theo mình cần chỉnh cái biến API.js này nữa ha, nó nằm trong này ha. Rồi đây, ở đây thì mình sẽ sử dụng cái biến môi trường ở trên đây luôn. Cái biến này nè, nó có nè, mình tái sử dụng nó luôn. Rồi mình sẽ gọi nó ha. Đây, đây. Rồi base URL 2 chấm này. Rồi xóa cái này đi. Rồi gọi tới cái biến môi trường ha, cái biến này. Ok, rồi lưu lại. Xong. Rồi tạo cái file cấu hình Nginx ha. Rồi vi nginx chấm config nginx. Rồi ok nè, file nè nginx chấm con nè. Rồi nội dung copy vô. Rồi
mình sẽ nhờ các sư phát lại cho mình ha. Rồi. Rồi, đây là cái thư mục chứa cái support mình nằm đây. Rồi, lưu lại. Ok. Rồi, nginx.config này đúng không? Dash. Đó lại cái nữa ha. Rồi, ok. Rồi, bây giờ mình tạo Docker file ha. Docker file. Rồi, đây là Docker file. Đây mình sẽ lấy những các bước build trung gian nè, add builder nè. Đấy. Đó. Đầu tiên là sử dụng cái Node.js nè, thấy không? Như là một cái bước build trung gian. Đó. Rồi đứng trong cái thư mục app. Đó. Rồi dùng cái biến môi trường. Đó. Rồi copy. Rồi chỗ này bị nhảy dầu, thấy không? Không nhảy. Rồi. Đây, copy đấy nè. Nhảy. Rồi. Xuống dòng cái này mà vô trong đó nó bị nhảy ha. Rồi, ngó kỹ lại có sai gì nữa không nha. Rồi, run. Copy chấm chấm. Run. Copy chấm chấm run build. Rồi ok, bước 1 xong và bước 2. Rồi chủ yếu là mình chỉ cần lấy thư mục gì disk thôi để mình chuyển thằng disk qua đây để mình chạy, còn lại mấy ông kia là mình không cần thiết nữa, thành ra mình mới cần một cái bước build trung gian như thế này. Rồi ok, sử dụng engine nè, ít nè. Rồi đầu tiên là xóa đi cái thư mục mà nội dung chứa những cái code mẫu đi cho chắc cú. Sau đó mình mới copy cái disk qua nè, không? Copy cái disk qua đó. Rồi copy cái file cấu hình Nginx vô trong đây, đổi tên thành default nè. Đó. Rồi port 80 sau khi mà cái container chạy thì nó sẽ tự động nó chạy cái câu lệnh nó start cái web server lên. Ok, tại sao có cái chữ y ở đây? Rồi ok. Sau Docker file ha. Bây giờ tới Docker combo. Rồi copy. Rồi copy. Cái này là cần ChatGPT nó format lại cho mình, tại nó là YAML. Copy. Hết. Copy. Rồi vô. Rồi build container name, đặt tên content port 888 nha, bạn nhớ nha, 888. Rồi ok, 888 ở cái host nè, cái 93.115 nè, nó mới map in vô cái port 80 của con Nginx bên trong ha, cái container bên trong. Rồi ok, vài lại. Rồi rồi build ha. Docker
BS trước coi. Rồi hiện tại là chưa có front end, bây giờ mình mới build cái front end ra nè, build. Rồi sau khi build xong mình sẽ test trang web bọt 8888 4 số 8 thử coi từ front end nó gọi API xuống backend và backend nó gọi xuống database như thế nào ha, nó có trả vệ sinh về không là đẹp ha, chỉ cần nó hiện lên hình ảnh là ok ha. Rồi xong, hay quá. Docker BS. Rồi ngon cơm 888 nè, chạy rồi nè. Đó. Con end nè. Rồi, thử ha. Đây mình sẽ là 8888 4 số 8. Đi. Rồi, nó đang có cái lỗi gì mà nó restart lại đây. Nó cứ restart hoài, vậy là có cái lỗi gì đó trong đó rồi. Ok, mình tiến hành mình stop nó đi ha. Ok, stop. Tại vì nó tự động nó restart đó, do câu lệnh mà unless stop it đó. Rồi, stop. Giờ mình phải stop bằng tay nó. Rồi mình coi log coi nó bị cái gì ha. Rồi, Docker log. Đi cho nó trống rồi đó. Rồi, không có lỗi gì. Lỗi gì là nó cứ restart hoài. Thấy. Ôi trời ơi, cái entry boy. Rồi, hiểu vấn đề. Ok. Rồi mình sửa lại cái file đó chút ha. Đi. Rồi ở đây chữ ốp thành ra nó switch engine nó không có chạy lên được ha. Rồi lưu lại. Rồi tiến hành docker compose down. Rồi docker bs chữ a. Rồi hiện tại có hai máy là đúng rồi ha. Rồi do mình chỉnh lại cái file docker file, thành ra cái câu này mình phải thêm chữ build vô để nó mới review lại cái đó ha, chứ không là nó không có đúng. Rồi trở lại nha. Rồi docker bs. Rồi ok, đã lên rồi ha. Rồi mình vô đây mình ngó thử coi. Đó, yes. Rồi ngon lành cành đào. Rồi đó, con em của mình đã chạy rồi ha. Đó, kết nối xuống database thành công luôn, dữ liệu chảy về, hình ảnh hiện lên rõ nét. Rồi ngon cơm chưa.
Ok, bây giờ mình bước tiếp theo là mình chuyển nó lên GitLab và mình làm CI/CD cho nó là coi như mình xong ha. Hay quá. Tiếp theo cái này xong rồi nè. Rồi bây giờ mình cần xóa nó đi. Rồi. Ok. Rồi, trên GitLab Server mình tạo dự án front-end ha, và enable cái runner Docker và Lab Server shell của nó ha. Rồi, các bước cũng tương tự. Rồi. New project. Rồi. Front-end. Front-end. Rồi. Create. Rồi. Set in. CI/CD. Runner. Enable. Enable. Rồi. Tiếp theo là chạy những câu lệnh này để mình đẩy lên ha, giống như cái bài trước thôi. Rồi. Trên máy Lab Server kiểm tra coi mình đứng đúng cái thư mục này không nha. Cái gì sai không? Rồi, không có gì sai hết. Rồi. Dứt hết nguyên câu. Rồi, lên ngõ rồi có chưa? Refresh. Rồi, quá đẹp, đã lên ha. Đó. Rồi, tiếp theo mình làm gì? Rồi, kiểm tra, bước lên. Rồi, bây giờ mình cần chỉnh lại cái file combo chút xíu ha. Rồi, cho nó đặt tên của cái máy container. Rồi, mình copy này luôn đi. Rồi, giờ mình bóc bát lại cho chắc nè. Rồi, copy. Ok. File combo edit start out. Rồi, commit. Rồi, tiếp theo mình tạo cái file CI/CD ha để chạy ha. Copy. New file. Rồi, ngó coi nó có khoảng trắng gì đây không? Đó, có khoảng trắng này không? Ok. Rồi. Đây. Có đầy đủ CI/CD ha. Copy. Copy. Rồi, cột nó hết. Xóa này đi. Rồi, copy. Dán vô. Hồ sơ lại cái. Rồi, nói chung là cái file này gần như là giống như cái bên cái thằng backend luôn ha, không khác gì. Rồi, commit, cho nó chạy. Ok, và build và lại. Rồi. Rồi, trong khi chờ đợi mình xóa cái máy front-end luôn ha, không còn yêu cầu nó nữa. Ok, vậy
giải phóng được khá khá. Rồi. Rồi. Rồi, trong khi chờ đợi mình sẽ qua chỗ này nhỏ lẻ ha. Rồi, cái byline mình đã pass rồi ha. Hai cái CI/CD đã chạy ok rồi. Rồi, bây giờ mình tiến hành mình kiểm tra lại. Rồi, mình thấy cái front end, test me front end nó chạy rồi nè. Ok ha. Rồi, bây giờ mình thử trang web lại ha. Đó, ok chưa? Ngon lành chưa? Đó. Rồi, như vậy là cái phần CI/CD cho cái full stack của mình đã thành công rồi ha. Front-end, back-end và database. Rồi, mình đã xóa cái máy front-end và cái máy back-end luôn. Rồi, cái máy Hubble này thì mấy bạn muốn giữ, mấy bạn muốn xóa ha. Tại vì nó cũng không cần thiết nữa. Rồi, các bạn nhớ là snapshot lại hai cái máy này ha. Tại vì nó đã đang chứa cái full stack của mình. Rồi, nhiều khi các bài lab sau mình cần sử dụng lại nó ha. Có chuyện gì mình còn run bắt lại được. Rồi, ok, như vậy là bài lab của mình kết thúc ha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, chúc các bạn thành công và ăn Tết vui vẻ. Có thể là sau Tết mới đăng clip lại ha. Bye bye các bạn.